Anh xem xét cấm người dưới 16 tuổi dùng smartphone và mạng xã hội. Chuyên gia cho rằng phần lớn mạng xã hội gây nghiện, chia rẽ và tạo ra mong muốn về những cuộc sống phi thực tế, không phù hợp cho thanh thiếu niên. Trong nỗ lực bảo vệ trẻ em trước các nguy cơ trên thế giới ảo, chính phủ Anh đang xem xét lệnh cấm người dưới 16 tuổi sử dụng mạng xã hội, cũng như sở hữu điện thoại thông minh smartphone. In the effort to protect children, Forum is a virtual world. The British is considered urban on people under 16 years old from using social network as well as viewing smartphone. Các đề xuất trên dự kiến sẽ được công bố vào cuối tháng 4. Và theo tờ Sunday Times, các bậc cha mẹ tại Anh đang được yêu cầu nêu ý kiến về độ tuổi trẻ em được phép truy cập và sử dụng các trang mạng xã hội trong khoảng từ 13 đến 16 tuổi. Quan điểm về việc có nên cài đặt và các biện pháp bảo vệ bổ sung, theo đó cho phép phụ huynh giám sát và kiểm soát quyền truy cập các nền mạng xã hội cũng được đưa ra vào cuộc tham vấn. Người phát ngôn của Bộ Khoa học, Đổi mới và Công nghệ Anh đã tái khẳng định cam kết của chính phủ trong việc đảm bảo nước Anh có không gian trực tuyến an toàn nhất cho trẻ em. View on the weather, Arsenal Sheffield should be the install which will allow parents to monitor and control access to social media platforms were also right in the consultation. Dù đã thông qua đạo luật an toàn trực tuyến vào tháng 10 năm ngoái, trong đó yêu cầu các mạng xã hội bảo vệ trẻ em trước nội dung độc hại để không muốn bị phạt tối đa 10% doanh thu toàn cầu. Chính phủ Anh cân nhắc mạnh mẽ hơn. Quan điểm về việc có nên cài đặt các biện pháp bảo vệ bổ sung, theo đó cho phép phụ huynh giám sát và kiểm soát quyền truy cập của các nền mạng xã hội đang được tham vấn. Người phát ngôn của Bộ Khoa học, Đổi mới và Công nghệ Anh đã tái khẳng định cam kết của chính phủ trong việc đảm bảo nước Anh có không gian trực tuyến an toàn nhất cho trẻ em. Demand passing on the online space. Unlike October, which requires social network to protect children from harm, content, or faith a maximum line of the global event, the British government still consider strong action. Nhà vận động vì an toàn trẻ em trên mạng xã hội Kitton đã chỉ ra phần lớn mạng xã hội gây nghiện, chia rẽ và tạo ra mong muốn về những cuộc sống phi thực tế. Song ông cũng không nên loại trừ trẻ em khỏi không gian số, mà nên thiết kế lại để hỗ trợ sự phát triển của đối tượng này.